1 tháng trước, con gái tôi bảo nếu tôi chịu khó chăm cháu ngoại thì mỗi tháng vợ chồng nó sẽ trả cho tôi 5 triệu. Vậy mà 1 tháng sau, thằng con rể lạnh lùng ném ra một tờ hóa đơn, tuyên bố ngược lại rằng tôi còn nợ vợ chồng nó 2 triệu tiền ăn ở, sinh hoạt. Tôi không thèm nói thêm một câu nào, lẳng lặng thu dọn hành lý rồi đi thẳng đến trung tâm giới thiệu việc làm ở thành phố. Cậu môi giới nhìn thấy tôi lớn tuổi thì lộ rõ vẻ ái ngại, do dự. Cô ơi, bây giờ các chủ nhà khó tính lắm, họ chỉ thích người trẻ, lại phải có bằng cấp, chứng chỉ rõ ràng cơ. Cô năm nay 58 tuổi rồi, thực sự là hơi khó đấy cô ạ. Tôi không vòng vo, thò tay vào túi lấy ra một xấp giấy tờ dày cộm rồi đặt mạnh xuống bàn. Đó là những chứng chỉ mà tôi đã lén học và thi suốt nửa năm qua, tranh thủ từng phút từng giây lúc đứa nhỏ ngủ say. Chứng chỉ chăm sóc trẻ em cao cấp, chứng chỉ chuyên gia dinh dưỡng và thậm chí là cả chứng chỉ xoa bóp trị liệu chuyên nghiệp. Ban đầu, tôi cắn răng đi học những thứ này chỉ vì muốn chăm sóc cháu ngoại tốt hơn, để thằng con rể bớt bắt bẻ, soi mói. Thật không ngờ, giờ đây, chúng lại trở thành tấm vé vàng giúp tôi bước vào một cuộc đời hoàn toàn mới. Tôi nói với cậu môi giới bằng giọng chắc nịch, ánh mắt đầy kiên định, tôi chịu khó được, biết nhìn việc mà làm. Tôi không cần ngày nghỉ, chỉ cần bao ăn ở, còn lương cứ tính theo đúng giá thị trường. Mắt cậu môi giới sáng rực lên khi lật xem xấp chứng chỉ. Trời ơi, cô có đầy đủ chứng chỉ chuyên nghiệp thế này thì tốt quá. Vừa hai cháu đang có một đơn hàng cực kỳ gấp. Nhà chủ trước đây có cô giúp việc nhưng họ vừa xin về quê, bây giờ họ đang cần gấp một người biết nấu ăn, dọn dẹp chu đáo. Chỉ có điều, ông chủ này nổi tiếng là người cực kỳ nghiêm khắc và khó tính, cô có dám đến thử việc không? Tôi gật đầu ngay lập tức, đi chứ. Dù sao trên đời này cũng chẳng còn nơi nào đáng sợ và kinh hoàng hơn cái ngôi nhà hút máu, ăn thịt người mà tôi vừa bước ra. Địa chỉ là một căn biệt thự riêng biệt trong khu đô thị cao cấp ở phía nam thành phố. Chủ nhà là anh Lâm, ngoài 40 tuổi, hiện đang là quản lý cấp cao của một tập đoàn lớn. Anh ấy đã ly hôn và đang một mình nuôi cậu con trai đang học cấp 2. Lúc tôi bước chân vào nhà, cảnh tượng trước mắt thật kinh khủng. Căn biệt thự bừa bộn, hỗn loạn như vừa bị trộm lục tung. Hộp đồ ăn nhanh gọi tận nơi chất đống, bốc mùi trên bàn ăn, còn thảm phòng khách thì bám đầy lông chó. Cậu con trai tên Bảo Bảo đang co ro trên ghế sofa cắm mặt chơi game, nghe thấy tiếng động cũng chẳng buồn ngẩng đầu lên nhìn. Anh Lâm bước ra với gương mặt đầy mệt mỏi và lạnh lùng. Anh ấy chỉ tay về phía nhà bếp, giọng sắc lẹm, "Cô à, tôi chỉ có 2 yêu cầu tối thượng. Thứ nhất, bữa tối phải đảm bảo có 3 món mặn, 1 món canh, yêu cầu canh thanh đạm nhưng phải đủ dinh dưỡng. Thứ hai, dọn dẹp phòng cho con trai tôi nhưng tuyệt đối không được động vào đống mô hình của nó. Làm được thì làm, không làm được thì cô có thể xách túi rời đi ngay lập tức." Tôi lặng lẽ đặt túi đồ xuống, không thèm giải thích nửa lời, lập tức xắn tay áo đi thẳng vào bếp. Kiểm tra tủ lạnh, bên trong có đủ loại nguyên liệu cao cấp nhưng nhiều thứ đã bắt đầu héo úa vì không ai ngó ngàng. Tôi nhanh tay chọn lọc những phần tươi ngon nhất, động tác thoăn thoắt sơ chế. Đúng 40 phút sau, những món ăn nóng hổi, thơm phức được bưng lên bàn, cá vực hấp xì dầu chuẩn vị, cải thìa luộc xanh mướt, canh sườn hầm củ mài ngọt lịm và đặc biệt là một đĩa sườn xào chua ngọt vàng óng dành riêng cho trẻ con. Trong lúc thức ăn đang hầm trên bếp, tôi tranh thủ cầm máy hút bụi dọn sạch phòng khách, tiện tay là phẳng phiu bộ đồng phục học sinh mà cậu bé vứt lung tung rồi treo ngay ngắn lên móc. Anh Lâm từ phòng làm việc bước ra, ngửi thấy mùi thơm của cơm nhà thì bước chân bỗng khựng lại. Anh ấy múc một ngụm canh sườn nếm thử, hàng lông mày đang nhíu chặt lập tức giãn ra. Cậu con trai vốn đang mải mê chơi game cũng bị mùi thơm quyến rũ kéo tuột đến bàn ăn. Thằng bé gắp một miếng sườn bỏ vào miệng, mắt sáng rực lên, "Bố ơi, ngon quá, ngon hơn hẳn cô giúp việc lần trước nấu." Anh Lâm nhìn tôi, ánh mắt lạnh lùng ban nãy đã hoàn toàn biến mất, thay vào đó là sự nể phục. "Thử việc 3 ngày, mỗi ngày tôi trả cô 300.000. Nếu làm tốt, chúng ta sẽ ký hợp đồng dài hạn." Tôi vừa định gật đầu đồng ý thì chiếc điện thoại trong túi bỗng rung lên bần bật, màn hình hiển thị cuộc gọi từ con gái tôi, Mai Linh. Tôi lạnh lùng bấm tắt, con gái lại gọi, tôi lại tiếp tục tắt. Ngay sau đó, một tin nhắn thoại từ ứng dụng chat nhảy ra, đó là của thằng con rể khốn nạn, Tuấn Tú. Tôi quyết định mở to loa ngoài, không thèm né tránh anh Lâm. Giọng nói chua ngoa, hách dịch của thằng Tuấn Tú vang lên oang oang, phá tan bầu không khí yên tĩnh của căn biệt thự. "Bà hoang tưởng vừa thôi, bà trốn chết ở đâu rồi hả? Cơm không nấu, con không trông, nhà cửa bừa bộn như cái chuồng lợn rồi đây này. Bà khôn hồn thì cút về đây ngay lập tức. Bà muốn để cháu ngoại bà chết đói chết khát có phải không? Tôi nói cho bà biết, hôm nay bà mà không vác mặt về đây quỳ xuống xin lỗi vợ chồng tôi, thì cả đời này bà đừng hòng nhìn thấy mặt cháu ngoại nữa." Tin nhắn thoại vừa dứt, căn phòng rơi vào một sự im lặng đáng sợ. Anh Lâm nhướng mày nhìn tôi, ánh mắt đầy vẻ tò mò và dò xét, có vẻ như chuyện gia đình của cô khá rắc rối nhỉ. Tim tôi thắt lại một nhịp, chẳng lẽ công việc tốt như thế này lại sắp tan thành mây khói vì lũ khốn nạn đó sao? Tôi hít một hơi thật sâu, ngay trước mặt anh Lâm, tôi thẳng tay bấm nút ghi âm rồi gằn giọng trả lời từng chữ một, "Cháu ngoại là do 2 đứa bay sinh ra, không phải do tao sinh. Nếu nó có chết đói thì đó là do 2 đứa bay ngược đãi trẻ con, để xem công an có đến xích cổ bay lại không. Còn chuyện bắt tao quỳ xuống xin lỗi hả? Nằm mơ đi, bây giờ tao bận đi kiếm tiền rồi, không rảnh để hầu hạ 2 đứa trẻ to xác vô ơn bạc nghĩa các người." Nói xong, tôi chặn số hoàn toàn, tắt phụt máy điện thoại, ngẩng đầu lên, tôi vô cùng bất ngờ khi bắt gặp ánh mắt đầy tán thưởng của anh Lâm. Anh ấy nở một nụ cười ẩn ý, "Thú vị đấy, cách làm việc của cô rất nhanh gọn, dứt khoát và vô cùng sạch sẽ. Cô được nhận, chỉ cần cô lo liệu chu toàn cho căn nhà này của tôi, cái loại nhà rác rưởi kia cô không cần phải quay về nữa." Sống mũi tôi bỗng cay xè, tôi gật đầu thật mạnh, "Cảm ơn ông chủ." Trong căn biệt thự xa lạ này, đối diện với một người chủ hoàn toàn xa lạ, vậy mà tôi lại tìm thấy thứ mà từ lâu lắm rồi tôi đã bị chính con ruột của mình trà đạp, đó là sự tôn nghiêm. Làm việc ở nhà anh Lâm được nửa tháng, tôi như biến thành một con người hoàn toàn khác.
Ông chủ không thiếu tiền, chỉ cần nhà cửa sạch sẽ, cơm nước ngon miệng là anh ấy vô cùng hào phóng, chưa bao giờ bắt bẻ vô lý một câu nào. Cậu bé Bảo Bảo tuy tính tình hơi nổi loạn tuổi dậy thì, nhưng thực chất là đứa trẻ miệng cứng lòng mềm. Tôi chăm chút làm đồ ăn khuya cho nó vài lần, nó bắt đầu quấn quýt gọi tôi là bà ngoại, còn đem cả mấy hộp mặt nạ dưỡng da cao cấp chưa bóc tem tặng cho tôi. Ở nơi này, tôi không còn phải đối mặt với những tờ hóa đơn giặt giũ phạt 500.000 vô lý, không còn cảnh nửa đêm bị đạp cửa gọi dậy nấu mì, cũng không phải chịu đựng những cái liếc mắt mỉa mai, khinh bỉ từ thằng con rể. Mỗi ngày làm xong việc, tôi được thảnh thơi ở trong căn phòng riêng dành cho người giúp việc, vừa ngâm chân thư giãn vừa nghe sếp nói. Thậm chí tôi còn cảm thấy khoản tiền tích lũy cũ bị mất cho bọn chúng cũng đáng. Coi như mất tiền để nhìn rõ bộ mặt thật của hai kẻ vô ơn, đổi lại nửa đời còn lại tự do tự tại cho chính mình. Cuối tuần hôm đó, anh Lâm tổ chức một buổi tiệc gia đình ấm cúng và mời vài đối tác làm ăn quan trọng đến nhà. Anh ấy đưa cho tôi 2 triệu tiền mặt để mua thực phẩm, bảo tôi đến siêu thị cao cấp gần đó chọn đồ tươi ngon nhất. Tôi đang đẩy xe chọn mua cherry nhập khẩu ở khu trái cây thì đúng là oan gia ngõ hẹp. Ơ kìa, chẳng phải bà già bỏ nhà đi bụi đây sao? Một giọng nói châm chọc, chói tai vang lên ngay sau lưng tôi. Tôi quay đầu lại thì thấy thằng Tuấn Tú và con Mai Linh đang đẩy xe nôi đứng cách đó không xa. Mới có nửa tháng không gặp mà trông hai đứa nó tàn tạ, sơ xác thấy rõ. Mặt con Mai Linh hốc hác, mệt mỏi, cổ áo sơ mi nhăn nhúm bẩn thỉu. Thằng Tuấn Tú thì quầng mắt đen xì như ma đói, đứa em bé trong lòng nó đang gào khóc xé ruột xé gan, tã bỉm chữ nặng xuống tận đầu gối mà không ai thay. Xem ra, không có đứa bảo mẫu miễn phí là tôi, cuộc sống vương giả tự xưng của chúng đã biến thành một bãi rác. Thằng Tuấn Tú nhìn chằm chằm vào hộp cherry loại thượng hạng trong tay tôi, mắt trợn trừng như muốn rớt ra ngoài. Bà già kia, bà lấy đâu ra tiền mà mua cái loại trái cây đắt đỏ này? Có phải bà ăn trộm tiền trong nhà tôi đem đi không? Tôi đã bảo sao tự nhiên nhà lại mất tiền, hóa ra là do cái bàn tay táy máy của bà, ăn cắp ăn trộm quen thân. Nó điên cuồng lao tới định giật lấy xe đẩy của tôi, gào thét ầm ĩ khiến tất cả mọi người trong siêu thị đều ngoái lại nhìn. Đưa tiền đây, đó là tiền mua sữa của con tôi. Sao trên đời lại có loại mẹ mặt dày thế hả? Đến tiền sữa của cháu ngoại mà cũng nhẫn tâm ăn trộm cho bằng được. Con Mai Linh cũng xa sầm nét mặt, bước tới túm chặt lấy cánh tay tôi, gầm gừ, mẹ làm loạn thế đủ chưa hả? Nửa tháng nay bọn con ở nhà toàn phải ăn đồ ăn nhanh, con bé ở nhà bị tiêu chảy cấp rồi kìa. Còn mẹ thì hay quá nhỉ, ôm tiền ăn trộm đi hưởng thụ ở đây, mau theo bọn con về nhà ngay. Tôi điên tiết hất mạnh tay con Mai Linh ra, ánh mắt lạnh lùng như dao cạo nhìn thẳng vào mặt hai đứa nó, ăn nói cho sạch sẽ vào. Tiền này là tiền ông chủ đưa tôi đi mua đồ cho nhà người ta, còn cái nhà rách của các người mất tiền thì tự đi mà tìm, đầu óc ngu si không biết ghi chép chi tiêu rồi đổ vấy cho tôi à? Ông chủ á? Thằng Tuấn Tú cười khẩy, soi mói nhìn bộ quần áo giản dị tôi đang mặc trên người, tưởng thế nào, hóa ra là đi cọ bồn cầu, lau nhà xí cho người ta chứ gì. Loại như bà thì lương tháng được 3 triệu hay 4 triệu, có đủ tiền mua thuốc uống không? Nó càng nói càng hăng, vẻ thượng đẳng rốt nát lại trồi lên, tôi cho bà một bậc thang để bước xuống đấy nhé. Bây giờ khôn hồn thì biết điều theo vợ chồng tôi về dọn dẹp nhà cửa, giặt giũ quần áo, khoản nợ trước kia tôi xem như xóa nợ cho bà một nửa. Chỉ cần sau này bà biết ngoan ngoãn nghe lời, tôi vẫn rộng lượng cho bà một chỗ dung thân trong nhà. Con Mai Linh cũng vội vàng phụ họa bên cạnh, đúng đấy mẹ, ở ngoài xã hội kiếm tiền khổ lắm. Về nhà trông con cho bọn con, sau này bọn con nuôi mẹ khi về già, chẳng tốt hơn vạn lần việc đi hầu hạ, làm kiếp trông ngựa cho người ngoài à? Nuôi già? Tôi nhìn hai gương mặt giả tạo, ích kỷ đến tột cùng ấy mà cảm thấy buồn nôn kinh khủng. Xin lỗi, tôi không rảnh. Nói rồi tôi đẩy xe định bỏ đi. Nhưng thằng Tuấn Tú phát điên, nó không chịu buông tha. Nó hung hãn đá mạnh một phát vào bánh xe đẩy của tôi, suýt chút nữa làm cả xe hàng lật nhào xuống đất. Nó chỉ thẳng vào mặt tôi đe dọa, cho mặt mũi mà không biết điều đúng không? Có tin tôi tìm đến tận nhà chủ của bà để làm ầm lên không hả? Tôi sẽ rêu rao cho họ biết bà là đồ ăn cắp ăn trộm, tay chân không sạch sẽ, để xem đến cái bồn cầu bà có cơ hội mà cọ nữa không. Giữa lúc tình thế đang cực kỳ căng thẳng và ầm ĩ, một người tài xế trẻ tuổi mặc vest đen lịch lãm bỗng từ đâu nhanh nhẹn chạy tới. Anh ta cung kính cúi người chào tôi vô cùng lễ phép. Dì Xuân ơi, sếp Lâm bảo cháu chạy vào đón dì. Sếp sợ đồ đạc nặng quá một mình dì xách không nổi. Xe đang nổ máy đợi dì ở ngay cửa siêu thị rồi ạ. Thằng Tuấn Tú sững sờ, con Mai Linh cũng đờ người ra kinh ngạc. Người tài xế này, bọn họ nhận ra, đó chính là người lái chiếc xe siêu sang Rolls Royce mà bọn họ từng nhìn thấy đỗ ở cổng khu biệt thự cao cấp. Chiếc xe sang nổi tiếng trị giá hàng chục tỷ đồng mà cả đời chúng có nằm mơ cũng không bao giờ chạm tới được. Tôi ung dung chỉnh lại cổ áo, giao xe đẩy cho người tài xế. Sau đó, tôi thong thả rút từ trong túi xách ra bản hợp đồng lao động chính thức vừa mới ký kết xong xuôi, đập thẳng vào cái bản mặt đang đầy dẫy sự bàng hoàng của thằng con rể khốn nạn. Mở to hai con mắt chó của cậu ra mà nhìn cho kỹ. Sếp Lâm thuê tôi làm quản gia cao cấp ở lại nhà. Lương cứng mỗi tháng 12 triệu, làm 6 ngày nghỉ một ngày. Cuối năm có thưởng lương tháng 13, bao ăn bao ở toàn bộ. Tôi nhìn gương mặt thằng Tuấn Tú tái mét đi trong chớp mắt, rồi quay sang nhìn vẻ mặt thảm hại như vừa nuốt phải dùi của con Mai Linh. Tôi chậm rãi bồi thêm một nhát dao chí mạng, mức lương này còn cao hơn tổng thu nhập của cả hai đứa bay cộng lại đấy. Muốn tao về hầu hạ hai đứa bay cũng được thôi, cứ theo đúng giá thị trường mà tính, nhân 3 tiền làm thêm giờ lên, không trả nổi tiền thì cút ngay cho khuất mắt tao. Nói xong, tôi ngạo nghễ xoay người bước đi trong tiếng trầm trồ, ngưỡng mộ của tất cả mọi người xung quanh. Tôi bước lên chiếc xe siêu sang mà cả đời này hai đứa vô ơn kia có bán mạng cũng không mua nổi một cái bánh xe. Qua gương chiếu hậu, tôi thấy đứa bé trong lòng thằng Tuấn Tú vẫn khóc ngàn ngặt, còn hai vợ chồng nó thì đứng chết chân tại chỗ như hai bức tượng rách rưới, chẳng khác nào hai con hề thảm hại. Còn chuỗi ngày tươi đẹp của tôi bây giờ mới thực sự bắt đầu.
Bước xuống chiếc xe sang về đến khu biệt thự, cơn giận trong lòng tôi đã tiêu tan hơn nửa, chỉ còn lại sự lạnh nhạt khinh bỉ sau khi đã nhìn thấu hồng trần. Anh Lâm là người cực kỳ tinh tế và hiểu chuyện. Suốt dọc đường đi, anh ấy không hề gặng hỏi nửa lời về chuyện riêng tư của tôi, chỉ nhẹ nhàng nói một câu: "Dì Xuân, sau này nếu còn gặp phải mấy loại người rác rưởi, linh tinh như vậy nữa, dì cứ bảo đội bảo vệ thẳng tay đuổi cổ đi là được." Tôi gật đầu cảm kích, sống lưng càng thêm thẳng tắp. Những ngày tiếp theo, tôi càng dốc sức làm việc chăm chỉ và tận tâm hơn. Từ việc cắt tỉa cây cối sân vườn, sắp xếp đồ đạc gọn gàng ngăn nắp cho đến từng bữa ăn của gia dịch họ Lâm, mọi thứ đều được một tay tôi lo liệu chu toàn, hoàn hảo. Cậu bé Bảo Bảo vốn kén ăn, tôi liền thay đổi thực đơn liên tục, tự tay làm những món ăn tốt cho sức khỏe đang thịnh hành nhưng vẫn đảm bảo cực kỳ ngon miệng. Thằng bé ăn uống ngon lành, tính tình cũng cởi mở và trò chuyện với tôi nhiều hơn, thậm chí còn hào hứng dạy tôi cách dùng phần mềm chỉnh sửa ảnh để đăng bài lên mạng xã hội. Ngày phát lương đầu tiên vừa hay lại trùng đúng vào tiệc sinh nhật của cậu chủ nhỏ. Anh Lâm đứng trước mặt rất đông bạn bè và khách khứa đối tác, trịnh trọng đưa cho tôi một bao lì xì rất dày. "Dì Xuân, đây là tiền lương và khoản tiền thưởng thêm cho tuần này. Nửa tháng qua dì đã vất vả vì căn nhà này của tôi rồi." Tôi vừa định lên tiếng từ chối vì thấy khoản thưởng quá lớn, thì bỗng nhiên tiếng chuông cửa ngoài cổng vang lên dồn dập, điên cuồng như sấm đánh, kèm theo đó là tiếng quát tháo ngăn cản bất lực của đội bảo vệ khu đô thị. Cô giúp việc trẻ trong nhà vừa ra mở cửa thì ngay lập tức bị người bên ngoài hung bạo đẩy mạnh ngã sang một bên. "Bà già chết tiệt kia, bà bước ra đây cho tôi." Giọng nói thay thế, hung hãn của thằng Tuấn Tú lập tức át cả tiếng nhạc chúc mừng sinh nhật đang phát. Nó xuất hiện với mái tóc rối bù như tổ quạ, quần áo xộc xệch, tay thì lôi xình xình con Mai Linh mặt mày xám ngoét, không còn một giọt máu. Tất cả khách khứa có mặt trong phòng tiệc đều sững sờ, ly rượu trên tay khựng lại giữa không trung. Tim tôi thót lên một cái, khay nước trên tay suýt chút nữa rơi xuống đất. Đôi oan gia ngõ hẹp này, vậy mà dám liều mạng đuổi đến tận nhà chủ của tôi để làm loạn. "Ai cho các người tự tiện xông vào đây?" Tôi giật mạnh khay nước xuống bàn, sải bước đi tới, đứng chắn ngay trước mặt anh Lâm và cậu bé Bảo Bảo. Thằng Tuấn Tú nhìn bộ đồng phục quản gia gọn gàng, sang trọng và lịch sự trên người tôi, đôi mắt nó đỏ ngầu lên vì ghen tị và càng là sự thẹn quá hóa giận. Nó gào lên, cố tình hướng về phía khách khứa để làm nhục tôi. "Hay lắm, mọi người ở đây phân xử dùng tôi thử xem. Cái bà già ác độc này bỏ mặc cháu ngoại ruột thịt ở nhà suýt chết đói, chạy đến đây làm chó, làm nô tỳ cho người ngoài để kiếm mấy đồng tiền bẩn thỉu. Con gái ruột của bà ta đang sốt cao 40 độ, nhà cửa loạn cào cào lên, thế mà bà ta lại ở đây ăn ngon mặc đẹp, hưởng vinh hoa phú quý một mình." Nó vừa gào thét điên cuồng vừa thô bạo kéo mạnh tay áo con Mai Linh. "Mai Linh, cô nói đi chứ, đây là mẹ ruột của cô đấy. Cô cứ trơ mắt ra nhìn bà ta bưng trà rót nước cho người ngoài, làm bôi cho chất chấu vào mặt cái nhà này à?" Bị chồng giật mạnh một cái, con Mai Linh như tìm lại được chút can đảm dại dột, nó ngẩng cổ lên hét lớn về phía tôi: Mẹ làm loạn thế đủ chưa hả? Con đang bị bệnh, con bé ở nhà đang phải nằm cấp cứu trong bệnh viện kia kìa. Trên người bọn con không còn một xu dính túi, mẹ mau đi theo bọn con về ngay, tiện thể ứng trước tiền lương ở đây để đóng viện phí cho cháu ngoại mẹ đi." Khách khứa xung quanh bắt đầu xì xào bàn tán chỉ trỏ, ánh mắt nhìn tôi bắt đầu thay đổi, đầy vẻ nghi ngại. Sắc mặt anh Lâm lập tức trầm xuống, tỏa ra một luồng sát khí đáng sợ. Anh ấy vừa định mở miệng gọi bảo vệ tống cổ bọn chúng ra ngoài, thì tôi đã giơ tay ngăn lại. Tôi lạnh lùng nhìn thẳng vào đứa con gái ruột mà tôi đã mang nặng đẻ đau, nhưng giờ đây tôi không thể nhận ra nổi nữa. "Mai Linh, con ruột của con bị bệnh, thân làm mẹ như con, phản ứng đầu tiên không phải là lo đưa nó đi bệnh viện chữa trị, mà là kéo cả bầy cả lũ đến đây làm loạn, ăn vạ để đòi tiền của mẹ già." "À, bọn tôi không có tiền, tiền của bọn tôi đều phải đổ vào tiền trả góp nhà, trả góp xe hết rồi. Bà là bà ngoại của nó, bà phải bỏ tiền ra là chuyện thiên kinh địa nghĩa, là trách nhiệm bắt buộc của bà." Thằng Tuấn Tú gào lên đầy lý lẽ cùn. Tôi bật cười thành tiếng vì quá cay đắng và tức giận. Tôi rút điện thoại ra, mở sẵn bức ảnh chụp tờ hóa đơn phạt quái thai mà thằng Tuấn Tú từng gửi cho tôi, giơ cao lên cho toàn bộ khách khứa trong phòng nhìn thấy rõ. "Mọi người nhìn cho kỹ đi, đây chính là cái gọi là quy định trông cháu mà thằng con rể quý hóa này đặt ra cho tôi đây. Trông cháu ngoại ruột không những không có một đồng lương nào, mà hàng tháng tôi còn phải tự bỏ tiền túi ra bù vào tiền ăn ở. Làm vỡ một cái bát phạt 100.000, bật bếp ga quá một tiếng phạt 300.000. Lúc tôi rời đi, chẳng những không nhận được một đồng xu các bạc nào, mà bọn chúng còn dám dựng chuyện, tuyên bố tôi nợ ngược bọn chúng 2 triệu đồng. Tôi dí sát màn hình điện thoại vào tận mặt con Mai Linh, gằn giọng: Đây chính là cái gọi là đạo lý thiên kinh địa nghĩa của các người đấy hả?" Nghe đến đây, tiếng bàn tán xôn xao của khách khứa bỗng bùng lên dữ dội, nhưng lần này toàn là những lời khinh bỉ, xỉ vả hướng thẳng vào cặp vợ chồng trẻ kia. Trời đất ơi, đây là nhờ mẹ vợ giúp đỡ đấy hả? Rõ ràng là tìm kẻ thế thân, tìm nô lệ để bóc lột thì có. Quá trơ trẽn, đúng là lũ ma cà rồng hút máu người phiên bản đời thực. Mặt thằng Tuấn Tú lúc đỏ lúc trắng, nhục nhã ê chề. Nó điên cuồng vươn tay định cướp lấy chiếc điện thoại trên tay tôi. "Mụ già chết tiệt kia, chuyện xấu trong nhà không được vạch áo cho người xem lưng, bà không hiểu thói đời à?" Chát, một tiếng tát giòn giã vang dội vang lên khắp căn phòng khách rộng lớn. Tôi trở tay tát thẳng một cú như trời giáng vào bản mặt trơ trẽn của thằng Tuấn Tú. Tôi gầm lên: "Cậu cũng biết đây là chuyện xấu, biết nhục nhã cơ à? Cái tát này là để tao dạy cho cậu biết thế nào là đạo lý làm người. Không có tiền chữa bệnh cho con, đó là sự vô dụng, bất tài của hai đứa làm cha làm mẹ các người. Tao cũng là con người, tao cũng phải sống. Mỗi một đồng tiền tao kiếm được ở đây đều là tiền mồ hôi nước mắt để dưỡng già của tao, không liên quan một xu một các nào đến các người hết." "Bảo vệ đâu?" Anh Lâm lúc này mới lạnh giọng lên tiếng, giọng nói uy nghiêm đáng sợ: "Lôi hai kẻ điên này ra ngoài ngay lập tức. Từ nay về sau, liệt hai tên này vào danh sách đen, tuyệt đối không cho phép bén mảng đến nửa bước vào khu đô thị này." Và nhân viên bảo vệ cao to, lực lưỡng lập tức xông vào,
thô bạo khống chế, xốc nách hai vợ chồng nó lên như lôi hai con chó chết đem vứt ra ngoài cửa. Con Mai Linh vẫn cố sống cố chết vùng vẫy, gào khóc thảm thiết, "Mẹ ơi, mẹ không thể tuyệt tình, máu lạnh như thế được, đó là cháu ngoại ruột của mẹ mà." Tôi quay lưng lại, tuyệt đối không thèm nhìn thêm một cái nào nữa. Tuyệt tình ư? Chính các người mới là kẻ cạn tình cạn nghĩa trước. Sau màn đại náo kinh hoàng đó, trái tim tôi lại càng trở nên sắt đá và kiên định hơn bao giờ hết. Anh Lâm không những không trách phạt hay kỳ thị tôi, mà ngược lại, ngay ngày hôm sau anh ấy còn chủ động tăng lương cho tôi. Anh ấy bảo tôi xử lý tình huống rất tốt, dứt khoát, không làm anh ấy bị mất mặt trước đám bạn bè đối tác. Thế nhưng, tôi thừa hiểu cái bản tính tham lam của hai kẻ vô ơn kia, bọn chúng chắc chắn sẽ không đời nào chịu buông tha cho tôi dễ dàng như vậy. Quả nhiên, chưa đầy 2 ngày sau, nhóm chat chung của dòng họ nhà tôi bỗng chốc nổ tung. Những người gì, người cô, người cậu, những kẻ mà bình thường có khi 800 năm chẳng thèm liên lạc, hỏi thăm tôi một câu, nay lại đồng loạt ngoi lên, gửi tin nhắn công kích, giáo huấn tôi dồn dập. Xuân ơi là Xuân, chuyện này là chị sai hoàn toàn rồi. Làm gì có loại bà ngoại nào lại nhẫn tâm bỏ mặc cháu ruột như thế? Nghe nói chị ra ngoài làm bảo mẫu, làm đầy tớ cho nhà giàu để kiếm tiền ăn chơi đúng không? Ôi chuỗi ngày nhục nhã, con Linh bây giờ ra đường biết giấu mặt vào đâu hả trời? Thằng Tuấn Tú khóc lóc thảm thiết trong nhóm, liên tục gửi những bài văn dài dằng dặc mấy trăm chữ nào chữ nấy như dỉ máu ăn vạ. Mẹ vợ tôi ôm cả tỷ bạc tiền dưỡng già bỏ chạy, mặc kệ sống chết của đứa nhỏ ở nhà. Bà ta quá độc ác, quá máu lạnh rồi mọi người ơi. Nó bịa đặt trắng trợn rằng tôi thiên vị, ghét bỏ con rể, hám danh lợi bám lấy nhà giàu nên bỏ chồng bỏ con. Trong khi chồng tôi đã mất cách đây 10 năm trời rồi, tôi lấy đâu ra chồng mà bỏ. Con Mai Linh thì giả vờ tội nghiệp, thỉnh thoảng lại nhắn 1-2 câu ngắn ngủi để dẫn dắt dư luận hướng mũi dùi chỉ trích vào tôi. Nhìn những lời mắng chửi vô căn cứ, không rõ trắng đen của đám họ hàng kia, ngón tay tôi treo trên màn hình rất lâu. Cuối cùng, tôi bật cười một tiếng lạnh tanh. Muốn chơi trò dư luận, muốn dùng bạo lực mạng để ép chết tôi đúng không? Được, để tôi chơi tới bến với các người. Tôi lập tức chụp lại và xuất toàn bộ lịch sử sao kê chuyển khoản ngân hàng cho con Mai Linh suốt mấy năm qua, ghép thành một bức ảnh dài dằng dặc rồi tung thẳng lên nhóm. Bức ảnh thứ nhất, 1 tỷ 200 triệu tiền đặt cọc mua nhà, nội dung chuyển khoản ghi rõ tiền mua nhà cưới cho con gái Mai Linh. Bức ảnh thứ hai, 300 triệu tiền sửa sang nhà cửa, nội dung hỗ trợ con gái sửa nhà. Bức ảnh thứ ba, toàn bộ lịch sử thanh toán tiền mua thức ăn, sữa bột, tiền điện, tiền nước suốt nửa năm qua, cộng sơ sơ cũng đã hơn 20 triệu đồng. Bức ảnh cuối cùng chính là tờ hóa đơn phạt quái thai kia kèm theo đoạn ảnh chụp màn hình tin nhắn thoại thằng Tuấn Tú mắng tôi cút đi. Tôi ném thẳng 4 tấm bằng chứng đanh thép đó vào nhóm họ hàng hơn 50 con người, không quên gắn thẻ thẳng tên của hai đứa nó vào. Tôi nhắn rõ ràng từng chữ, nếu mọi người đã có lòng quan tâm đến gia đình tôi như vậy, thì hôm nay tôi xin phép được tính toán sổ sách cho thật rõ ràng trắng đen. 1 tỷ 200 triệu tiền đặt cọc này là tiền tôi phải bán đi căn nhà cũ của tổ tiên, là toàn bộ số tiền dưỡng già tôi tích góp cả đời. 300 triệu tiền sửa nhà là tiền tôi phải đi rửa bát thuê rách cả tay ở nhà hàng mới kiếm được. Nửa năm nay tôi làm bảo mẫu không lương, không nhận một đồng xu nào cho tụi nó. Bây giờ tụi nó dám mở mồm ra ngậm máu phun người, bảo tôi ôm tiền bỏ chạy. Làm người thì phải có cái lương tâm, ngẩng đầu 3 thước có thần linh soi xét. Nếu hai đứa bay không phục, ngày mai chúng ta ra tòa đòi lại công lý. Trả lại cho tao đủ 1 tỷ 200 triệu cộng 300 triệu tiền sửa nhà kia, tao lập tức quay về làm trâu làm ngựa chăm cháu ngoại cho bay ngay. Toàn bộ nhóm chat dòng họ lập tức rơi vào một trạng thái im lặng như chết. Mấy bà cô, bà dì vừa nãy còn nhảy nhót, cao bàn phím hăng hái nhất bỗng chốc tắt đài, không dám ho he một câu. 2 phút sau, ông cậu cả gửi vào một đoạn tin nhắn thoại với giọng điệu vô cùng nặng nề, tức giận, Xuân ơi, chuyện này là thật à? Vợ chồng cái Linh sao lại có thể khốn nạn, làm ra cái trò mèo bất hiếu đến mức này chứ? Ngay lập tức, chiều hướng dư luận trong nhóm quay xe 360 độ, toàn bộ họ hàng quay sang súng vào chửi bới, dì và hai vợ chồng nó thậm tệ. Trời đất ơi, đây là nhờ mẹ vợ giúp đỡ đấy hả? Rõ ràng là tìm kẻ thế thân, tìm nô lệ để bóc lột thì có. Mai Linh, cô còn có tính người nữa không hả cô Linh? Mẹ cô móc hết cả ruột gan, kiệt quệ tiền dưỡng già cho cô, vậy mà cô còn đồng lõa với chồng đuổi mẹ ra khỏi nhà. Thằng Tuấn Tú không thể giả vờ đáng thương được nữa, nó tức tối gửi vào một chuỗi ký tự chửi bới loạn xạ rồi lập tức bấm thoát khỏi nhóm chat dòng họ. Con Mai Linh cũng nhục nhã không dám ho he nửa lời, lặng lẽ lặn mất tăm. Tôi bình thản úp điện thoại xuống bàn, cục tức nghẹn ứ nơi lồng ngực bấy lâu nay cuối cùng cũng được giải tỏa hoàn toàn. Tối hôm đó, tôi đang tỉ mỉ là phẳng bộ vest cao cấp để anh Lâm kịp mặc đi họp vào ngày mai thì điện thoại lại rung lên báo cuộc gọi từ một số máy lạ. Tôi bấm bắt máy, thật không ngờ đầu dây bên kia lại là ông Thông Gia, bố đẻ của thằng Tuấn Tú. Ôi, bà Thông Gia đấy à? Tôi là bố thằng Tú đây. Giọng ông ta giả vờ ngọt xớt, thân thiết đến mức khiến tôi nổi hết cả da gà da vịt. Nghe nói bà không muốn trông cháu nữa à? Thôi thì cũng đúng thôi, tuổi cao sức yếu rồi mà. Nhưng bà xem, thằng Tú với con Linh đều phải đi làm đầu tắt mặt tối, con bé ở nhà không có ai chăm nom thì cũng tội. Hay là thế này đi, Thông Gia chúng ta thì phải biết thông cảm, hỗ trợ lẫn nhau. Mỗi tháng bà cứ đều đặn gửi cho tôi 4 triệu, tôi sẽ đứng ra trông cháu giúp cho, bà thấy thế nào? Tôi ngẩn người ra mất vài giây vì sự trơ trẽn có tính di truyền của cái nhà này, rồi bật cười thành tiếng sằng sặc. Ông Thông Gia ơi là ông Thông Gia. Cái bản tính của ông gảy vang đến mức tôi ở tít phía nam thành phố còn nghe thấy tiếng tanh tách đây này. Con trai ông lập hóa đơn phạt tiền tôi, bắt tôi phải bù tiền ngược lại cho tụi nó. Bây giờ đến lượt ông muốn trông cháu nội của ông mà ông lại mặt dày đi đòi tiền lương từ bà ngoại như tôi à? Tiền thì tôi không có một xu, mạng này tôi cũng không cho. Đứa trẻ mang họ Lưu nhà các người chẳng có liên quan gì đến nhà họ Nguyễn chúng tôi hết.
Nếu nhà các người cảm thấy không nuôi nổi, không trông nổi thì tốt nhất là đem nó vứt vào cô nhi viện, hoặc bảo con Mai Linh nghỉ việc ở nhà mà trông con. Còn nữa, đừng có gọi tôi là bà thông gia nữa, tôi nghe thấy mà buồn nôn lắm. Nói xong, tôi thẳng tay cúp máy, ném số điện thoại đó vào danh sách đen. Cái nhà này đúng là trời sinh một cặp, rác rưởi gặp nhau. Cuộc sống bình yên, tự tại trôi qua được thêm một tuần. Tôi cứ ngỡ sau những vố đau như vậy bọn họ đã biết khó mà lui, nào ngờ đâu bọn chúng lại đang âm thầm ủ một mưu đồ lớn hơn để ép chết tôi. Hôm đó, anh Lâm phải đi công tác xa ở tỉnh, cậu bé Bảo Bảo thì ở lại ký túc xá của trường chuyên. Trong căn biệt thự rộng lớn chỉ có một mình tôi trong nhà. Tôi vừa mới nấu xong bữa tối cho bản thân thì ngoài cửa bỗng vang lên tiếng đập cửa dồn dập, rầm rầm như muốn phá nhà, kèm theo đó là tiếng quát tháo dữ dội của đội bảo vệ khu đô thị. Tôi bật màn hình camera an ninh ở cổng lên xem, hay cho một lũ kình kền hút máu. Ngoài cổng là con Mai Linh, thằng Tuấn Tú, cả bố mẹ đẻ của thằng Tuấn Tú, và thậm chí bọn chúng còn dắt theo một người phụ nữ mặc vest chỉnh tề, đeo kính cận, trông dáng vẻ vô cùng giống luật sư. Đây là kéo cả dòng cả họ, mang cả công cụ pháp luật đến để ép cung một bà già như tôi đây mà. Tôi bình tĩnh bấm điện thoại gọi cho phòng bảo vệ, cứ cho bọn họ vào đi. Có một số chuyện, đứng ra giải quyết dứt điểm một lần cho xong xuôi luôn cũng tốt. 5 con người hùng hổ, hừng hực sát khí xông thẳng vào phòng khách biệt thự. Bọn chúng khinh người đến mức giày dép bẩn thỉu cũng không thèm cởi ra, cứ thế trực tiếp dẫm đạp, để lại những vết bùn đất dơ bẩn lên sàn nhà bóng loáng mà tôi vừa mới còng lưng lau chùi sạch sẽ. Bố thằng Tuấn Tú thản nhiên ngồi phịch xuống chiếc ghế sofa da cao cấp, đảo mắt nhìn quanh một lượt căn nhà rồi chép miệng đầy thèm thuồng, chà chà, căn nhà này rộng lớn và sang trọng thật đấy nha. Bà thông gia đúng là biết cách hưởng phúc, ném hết đống nợ nần rắc rối cho thằng Tú nhà tôi gánh còng cả lưng. Người phụ nữ trông giống luật sư kia hắng giọng một cái, lạnh lùng đặt một tập hồ sơ tài liệu lên bàn trà. Bà Nguyễn Thị Xuân đúng không? Tôi là luật sư được ủy thác hợp pháp từ chồng của cô Mai Linh. Hôm nay chúng tôi đến đây để giải quyết quyền sở hữu căn nhà ở khu chung cư Hạnh Phúc, cũng như yêu cầu bà phải bồi thường những tổn thất kinh tế gia đình do việc bà tự ý từ bỏ nghĩa vụ chăm sóc cháu ngoại gây ra. Chúng ta cần nói chuyện nghiêm túc trên tinh thần luật pháp. Con Mai Linh đứng nép ở một góc, hoàn toàn không dám ngẩng đầu lên nhìn thẳng vào mắt tôi. Nó cúi gằm mặt, giọng lý nhí đầy giả tạo. Mẹ ơi, mẹ đừng trách bọn con, áp lực tiền trả góp nhà hàng tháng thực sự quá lớn, con bé lại mới bị bệnh xong, vợ chồng con thực sự không thể chống đỡ nổi nữa rồi mẹ ơi. Thằng Tuấn Tú đứng bên cạnh khoanh tay cười lạnh, giọng điệu vô cùng đắc thắng. Nguyễn Thị Xuân, hôm nay chúng tôi đến đây là để nói chuyện bằng luật pháp đàng hoàng chứ không thèm đôi co với bà nữa. Căn nhà kia tuy tiền đặt cọc ban đầu là do bà bỏ ra, nhưng trên giấy chứng nhận quyền sở hữu đất chỉ đăng ký duy nhất một mình tên của Mai Linh. Bây giờ vợ chồng tôi muốn bán đứt căn nhà đó đi để xoay sở nợ nần, yêu cầu bà ký ngay vào tờ giấy từ bỏ quyền tài sản liên quan này. Ngoài ra, mấy năm nay vợ chồng tôi có công nuôi dưỡng, cho bà ăn ở trong nhà, khoản phí phụng dưỡng đó bà cũng phải tính toán mà bù lại cho chúng tôi. Bán nhà, bắt tôi ký giấy từ bỏ quyền tài sản. Tôi nhìn chằm chằm vào đứa con gái ruột Mai Linh bằng ánh mắt đau đớn đến tột cùng. Tiền đặt cọc căn nhà đó là một tay mẹ trả toàn bộ, tiền trả góp ngân hàng hàng tháng sau này phần lớn cũng là trích từ tiền lương hưu của mẹ mà ra. Mẹ chấp nhận viết tên một mình con chỉ vì muốn con đi lấy chồng có cái giá, được nhà chồng tôn trọng. Bây giờ con lại cấu kết với tụi nó để bán nhà, con muốn mẹ phải từ bỏ tất cả công sức cả đời của mẹ sao? Đó hoàn toàn là tuân thủ theo đúng pháp luật. Mụ luật sư kia đẩy gọng kính, giọng nói lạnh lùng, vô cảm. Việc tặng cho tài sản giữa mẹ và con gái đã hoàn tất về mặt thủ tục, quyền sở hữu hợp pháp hiện tại thuộc về cô Mai Linh. Nếu bà cố tình không hợp tác, chúng tôi sẽ nộp đơn khởi kiện bà ra tòa, đồng thời sẽ truy cứu trách nhiệm hình sự của bà về hành vi bỏ mặc, không chăm sóc cháu ngoại ruột. Nhìn đám người có dung mạo xấu xí, tâm địa độc ác như loài quỷ dữ đang đứng trước mặt, lồng ngực tôi phập phồng dữ dội. Nhưng tôi không còn là bà Xuân cam chịu, nhẫn nhịn của ngày xưa nữa. Bà Xuân ngu ngốc đó đã chết thật rồi. Tôi thản nhiên xoay người đi vào phòng ngủ của mình, lấy từ dưới gối ra một túi tài liệu được bọc kín. Đây chính là đường lui hoàn hảo mà vị cố vấn pháp lý cấp cao do chính anh Lâm giới thiệu, đã giúp tôi chuẩn bị kỹ càng từ nửa tháng trước để phòng hờ ngày này. Tôi thẳng tay ném mạnh túi tài liệu lên bàn trà, tiếng động chát chúa làm mấy tách trà trên bàn rung lên bần bật. Kiện tôi đúng không? Hay lắm. Tôi cầu còn không được đây này. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Đây là toàn bộ giấy tờ công chứng hợp pháp tại ngân hàng mỗi lần tôi chuyển tiền mua nhà, và đặc biệt là tờ giấy vay nợ do chính tay con Mai Linh viết. Tờ giấy vay nợ đó là chút phòng bị cuối cùng mà tôi giữ lại khi mua nhà. Năm đó, để dỗ ngọt tôi móc tiền túi ra, con Mai Linh đã nửa đùa nửa thật viết xuống một tờ giấy tay. Hôm nay con vay của mẹ Nguyễn Thị Xuân số tiền 1 tỷ 200 triệu đồng để làm tiền đặt cọc mua nhà. Nếu sau này con ăn ở bất hiếu với mẹ, con cam kết sẽ hoàn trả lại toàn bộ số tiền gốc và lãi cho mẹ. Tuy chỉ là một tờ giấy viết tay, nhưng về mặt luật pháp, một khi đã có đầy đủ lịch sử sao kê chuyển khoản chứng minh dòng tiền kèm theo, bản chất của nó lập tức được xác lập là quan hệ vay mượn tài sản, chứ tuyệt đối không phải là tặng cho vô điều kiện. Mụ luật sư cầm tờ giấy lên xem, sắc mặt lập tức thay đổi hoàn toàn, tái mét đi vì kinh ngạc. Cái này, nếu đã có giấy vay nợ rõ ràng như thế này thì tính chất vụ việc đã thay đổi hoàn toàn rồi. Tôi chỉ thẳng tay vào mặt con Mai Linh, gầm lên như một con sư tử bị dồn đến đường cùng. Mai Linh, con ruột của con bị bệnh, thân làm mẹ như con, phản ứng đầu tiên không phải là lo đưa nó đi bệnh viện chữa trị, mà là kéo cả bầy cả lũ đến đây làm loạn, ăn vạ để đòi tiền của mẹ già. Vốn dĩ thân làm mẹ định để số tiền này mục nát trong bụng, coi như cho con toàn bộ. Nhưng nếu các người đã thích lôi luật pháp ra để dọa dẫm một bà già này, thì hôm nay tôi sẽ nói chuyện luật pháp sòng phẳng với các người. 1 tỷ 200 triệu tiền gốc mua nhà, cộng thêm toàn bộ số tiền lãi suất ngân hàng tích lũy mấy năm qua, chưa kể đến chi phí thuê bảo mẫu chăm cháu suốt nửa năm tính theo đúng giá thị trường, tổng cộng ít nhất cũng phải 1,5 tỷ. Các người muốn bán nhà đúng không? Được thôi, trả hết sạch sành xanh 1,5 tỷ tiền nợ cho tôi trước đi đã rồi muốn làm gì thì làm.
Còn về chuyện bỏ mặc cháu ngoại hả? Cậu chỉ cho tôi xem điều luật nào quy định bà ngoại bắt buộc phải có nghĩa vụ nuôi cháu ngoại thay cho bố mẹ đẻ của nó xem nào. Ngược lại, nghĩa vụ phụng dưỡng, chăm sóc cha mẹ già khi về già được ghi rõ 10 trong bộ luật dân sự đấy. Mai Linh, bây giờ có phải mỗi tháng con nên trích lương ra để gửi tiền phụng dưỡng cho mẹ ruột của con không hả? Mặt thằng Tuấn Tú trắng bệch không còn một giọt máu trong chớp mắt, nó điên tiết quay sang tát một phát chí mạng, đẩy mạnh con Mai Linh ngã chúi đầu xuống đất. Con khốn vô dụng kia, sao lúc trước cô không nói cho tôi biết là cô từng ký cái tờ giấy vay nợ quái quỷ này hả? Con Mai Linh hoảng loạn tột độ, khóc lóc ôm lấy chân thằng Tú. Anh ơi, cái đó lúc em chỉ viết đùa, viết chơi để dỗ mẹ thôi mà. Mẹ ơi, mẹ không thể cạn tình coi cái tờ giấy đùa đó là thật được mẹ ơi. Viết đùa à? Tôi cười lạnh một tiếng, ánh mắt đầy sự ghê tởm. Lúc con nhẫn tâm cùng chồng đuổi mẹ ra khỏi nhà giữa đêm hôm rách rưới thì có phải là đùa không? Lúc thằng chồng con lập hóa đơn phạt tiền mẹ từng đồng từng cắc một thì có phải là đùa không? Hôm nay tôi cũng nói rõ ở đây. Trong vòng đúng 3 ngày, nếu tôi không nhìn thấy một bản kế hoạch trả nợ cụ thể, tôi sẽ lập tức yêu cầu tòa án nhân dân phong tỏa toàn bộ căn nhà chung cư đó ngay lập tức. Đừng hòng có ai bán chác được cái gì, và cũng đừng hòng có ai được sống yên ổn trong căn nhà đó. Bố thằng Tuấn Tú thấy tình thế đảo chiều bất lợi, lập tức lật mặt nhanh hơn lật bánh tráng. Ông ta vội vàng vỗ đùi khóc lóc, xuống nước cầu xin van nài, ôi bà thông gia ơi, đều là người một nhà với nhau cả mà, cần gì phải cạn tàu ráo máng làm tuyệt đường sống của tụi nhỏ như vậy. Con Linh nó cũng bị dồn đến đường cùng, áp lực quá nên mới làm điều thôi bà ơi. Tôi không thèm nghe thêm một lời cầu xin giả tạo nào nữa. Tôi đứng bật dậy, chỉ thẳng tay ra phía cửa lớn, gằn giọng quát đúng một chữ, cút. Đuổi được đám ôn thần hút máu đó đi xong, tôi tựa lưng vào cánh cửa lớn, cả người bỗng chốc run lên bần bật. Không phải tôi sợ hãi, mà là vì quá tức giận, và vì trái tim tôi đã hoàn toàn nguội lạnh, chết lặng. Đứa con gái ruột mà tôi đã nâng niu, chiều chuộng như viên ngọc quý trên tay từ thuở lọt lòng, giờ đây vì đồng tiền mà dám câu kết với người ngoài để tính kế, cướp đoạt đi từng đồng tiền dưỡng già cuối cùng của mẹ nó. Ngày hôm sau, anh Lâm đi công tác trở về, nghe tôi kể lại toàn bộ câu chuyện, anh ấy nhìn túi tài liệu kia, im lặng trầm ngâm một lát rồi đẩy về phía tôi một tấm thẻ ngân hàng, giọng nói vô cùng kiên định, dì Xuân, vụ kiện này tôi hoàn toàn ủng hộ dì tới cùng. Toàn bộ chi phí thuê luật sư giỏi nhất cháu sẽ đứng ra ứng trước cho dì. Chừng nào thắng kiện, đòi được tiền thì dì trả lại cho cháu sau. Ngoài ra, trong tấm thẻ này là số tiền lương nửa năm tới cháu ứng trước toàn bộ cho dì. Đã muốn cắt đứt thì phải cắt cho thật sạch sẽ, dứt khoát, đừng bao giờ để đám người rác rưởi đó dùng tiền bạc làm cái thóp để chèn ép, khống chế gì nữa. Nước mắt tôi lập tức trào ra như mưa, thật là nực cười và xót xa biết bao. Một người dưng nước lã ngoài xã hội lại còn đối xử tử tế, thương xót tôi hơn cả đứa con ruột thịt mình mang nặng đẻ đau. Cảm ơn ông chủ, thực sự cảm ơn cậu, nhưng số tiền ứng trước này tôi xin phép không nhận đâu ạ. Tôi có đôi bàn tay, có sức khỏe, tôi có thể tự mình làm việc để kiếm tiền đàng hoàng. Nửa tháng tiếp theo, cuộc sống phía nhà con Mai Linh hoàn toàn rơi vào cảnh gà bay chó sủa, rối tung rối mù. Nghe nói thằng Tuấn Tú vì làm loạn ở công ty đòi ứng trước lương để trả nợ nhưng bị từ chối, sau đó còn quay sang hành hung đồng nghiệp nên đã bị sa thải không thương tiếc. Con Mai Linh thì suốt ngày bị các cuộc gọi đòi nợ của ngân hàng khủng bố tinh thần vì khoản tiền trả góp nhà đã quá hạn nhiều tháng trời. Trong khi đó, tôi lại đón nhận một thử thách mới trong sự nghiệp quản gia của mình. Bố đẻ của anh Lâm từ nước ngoài trở về căn biệt thự để dưỡng bệnh. Ông cụ vốn tính khí vô cùng quái gở, hay gắt gỏng mắng chửi nên đã làm cho ba hộ lý chuyên nghiệp trước đó phải khóc lóc bỏ chạy mất dép. Anh Lâm ái ngại thăm dò hỏi tôi liệu có thể giúp chăm sóc ông cụ vài ngày hay không. Tôi vui vẻ nhận lời ngay. Thật ra, ông cụ chỉ vì quá cô đơn lâu ngày, cộng thêm cơ thể tuổi già đau nhức nên mới sinh ra tính khí như vậy. Tôi dùng toàn bộ kỹ thuật xoa bóp trị liệu đã được học bài bản để massage, bấm huyệt cho ông cụ mỗi ngày. Thực đơn ăn uống tôi cũng nghiên cứu kỹ lưỡng để đổi món liên tục, làm các món ăn đại bổ bồi bổ sức khỏe, rồi tranh thủ lúc rảnh rỗi cùng ông cụ nghe kịch cổ điển, kể chuyện ngày xưa. Chưa đầy 3 ngày trôi qua, ông cụ đã quấn quýt lấy tôi, một bước cũng không muốn rời. Cô Xuân à, cái tay nghề xoa bóp và nấu ăn của cô còn giỏi hơn gấp vạn lần mấy tay chuyên gia y tế nước ngoài kia đấy. Ông cụ xúc động nắm chặt lấy tay tôi, hay là cô đừng làm bảo mẫu nữa, làm con gái nuôi của tôi đi. Lời nói này truyền đến tai anh Lâm, anh ấy bật cười vui vẻ rồi lập tức gửi cho tôi một bao lì xì thưởng nóng rất lớn. Đúng lúc đó, điện thoại của tôi nhận được cuộc gọi từ con Mai Linh. Giọng nói của nó qua điện thoại khàn đặc, nghẹn ngào mang theo tiếng khóc lóc thảm thiết. Mẹ ơi, thằng Tú nó nộp đơn đòi ly hôn với con rồi. Nó bảo cái cuộc sống địa ngục này không thể tiếp tục được nữa. Nó đòi chia đôi căn nhà để lấy tiền bỏ trốn. Mẹ ơi, con sai rồi, con thực sự biết lỗi của con rồi mẹ ơi. Mẹ làm ơn về nhà với con đi mẹ, chỉ cần mẹ đồng ý quay về dọn dẹp và trông con giúp con hứa sẽ sang tên toàn bộ căn nhà đó cho một mình mẹ đứng tên. Tiền bạc trong nhà con cũng đưa hết cho mẹ quản lý, con cũng bắt thằng Tú phải quỳ xuống xin lỗi mẹ đàng hoàng. Con cầu xin mẹ đấy, một mình con bây giờ vừa phải đi làm kiếm tiền vừa phải chăm con nhỏ, con sắp sụp đổ, sắp phát điên lên rồi mẹ ơi. Nghe những lời cầu xin khóc lóc thảm thiết ở đầu dây bên kia, trái tim tôi giờ đây lại phẳng lặng như mặt hồ mùa thu, chẳng hề gợn lên dù chỉ một chút sóng lòng. Nếu là nửa năm về trước, khi nghe thấy những lời này, chắc chắn tôi sẽ mềm lòng, sẽ khóc lóc thảm thiết vì thương con gái chịu khổ. Nhưng bây giờ, tôi chỉ thấy tất cả những lời đó thật nực cười và châm biếm sâu cay. Mai Linh à, đến tận giờ phút này mà con vẫn chưa tỉnh ngộ ra được chút nào sao? Tôi cầm điện thoại, ánh mắt bình thản nhìn ra khu vườn ngập tràn ánh nắng và hoa nở rực rỡ ngoài cửa sổ. Con không phải là con đang hối hận vì đã bất hiếu, thương xót mẹ già này đâu. Con chỉ đang tiếc nuối vì đã đánh mất đi một đứa bảo mẫu miễn phí, tiếc nuối vì mất đi một bà mẹ già ngu ngốc suốt ngày còng lưng đi làm thuê làm mướn để lấy tiền bao nuôi vợ chồng con mà thôi. Chuyện ly hôn là chuyện riêng của con, nuôi con đẻ của con là trách nhiệm của bản thân con, nợ nần tiền nhà ngân hàng là món nợ do chính con tự gây ra thì tự đi mà gánh vác.
Mẹ của con đã hoàn thành xong nghĩa vụ nuôi nấng con trưởng thành rồi, mẹ nghỉ hưu rồi. Bây giờ, mẹ là quản gia cao cấp của gia đình họ Lâm, lương tháng hiện tại của mẹ là 12 triệu đồng đàng hoàng. Mẹ có cuộc sống tự do của mẹ, có sự tôn nghiêm tối thiểu của một con người. Còn con đã là một người trưởng thành ngoài 30 tuổi rồi, tự mình gây ra tai họa thì tự đi mà dọn rác. Nói xong một tràng dứt khoát, tôi thẳng tay cúp máy, thuận tay kéo luôn số điện thoại của nó vào danh sách đen vĩnh viễn. Khoảnh khắc ấy, tôi cảm thấy tảng đá lớn đè nặng trong lồng ngực suốt mấy chục năm qua bỗng chốc vỡ vụn thành trăm mảnh, nhẹ nhõm vô cùng. Con Mai Linh và thằng Tuấn Tú cuối cùng cũng đường ai nấy đi, kéo nhau ra tòa ly hôn trong sự nhục nhã. Nghe họ hàng kể lại, vì căn nhà chung cư đã bị tòa án chính thức ra lệnh phong tỏa để bảo toàn tài sản theo đúng đơn khởi kiện đòi nợ của tôi. Thằng Tuấn Tú thấy không còn sơ múi, moi móc được chút lợi lộc gì nữa, ngược lại còn phải còng lưng gánh một khoản nợ khổng lồ. Nên ngay trong đêm nó đã lén lút gom sạch tiền bạc còn sót lại rồi bỏ trốn biệt tích, ném đứa con nhỏ lại cho một mình con Mai Linh nuôi. Con Mai Linh lâm vào cảnh bế tắc hoàn toàn, không còn cách nào khác, đành phải đem đứa bé gửi về quê nhờ bà nội chồng đang bị liệt giường chăm sóc hộ. Thật là nực cười, bà mẹ chồng cũ của tôi vẫn còn sống ở quê, trước đây toàn là một tay tôi cung phụng, chăm sóc bà ta từng miếng ăn giấc ngủ. Sau này tôi bỏ đi không làm nữa, việc đó đương nhiên rơi thẳng xuống đầu con Mai Linh. Lần này, con Mai Linh cuối cùng cũng đã được nếm trải thế nào là nỗi khổ cực của nhân gian, vừa phải đi làm đầu tắt mặt tối, vừa phải chạy vậy hầu tòa giải quyết vụ kiện của tôi, thỉnh thoảng lại phải bắt xe lao về quê để dọn dẹp bãi chiến trường rối như tơ vò của nhà chồng. Còn tôi, cuộc sống ở nhà anh Lâm ngày càng trở nên thuận buồm xuôi gió, thuận tay vô cùng. Hôm đó, cậu bé Bảo Bảo đi học về, lén lút kéo tôi vào một góc. Bà ngoại Xuân ơi, bà đã xem tin tức hot nhất ngày hôm nay chưa? Nói rồi nó hào hứng đưa chiếc điện thoại cho tôi xem. Một đoạn video ngắn trên bản tin thời sự địa phương đang lọt top thịnh hành, thu hút hàng triệu lượt xem. Tiêu đề video chạy chữ lớn, cặp vợ chồng ăn bám, bóc lột ép mẹ ruột bỏ đi, nay gánh quả báo tranh chấp tài sản kéo nhau ra tòa làm nhục mặt tổ tiên. Trong đoạn video, con Mai Linh đang ngồi xổm trước cổng tòa án ôm đầu khóc lóc nức nở, thảm hại. Thằng Tuấn Tú thì đang hung hãn lăn lộn, chửi bới om sòm bên cạnh. Phần bình luận phía dưới toàn là những lời chửi rủa, hả hê của cư dân mạng. Đáng đời con mụ con gái bất hiếu, đến mẹ ruột còn đối xử như rác rưởi thì chồng nó bỏ là đúng rồi. Thằng chồng đúng là loại cực phẩm hèn hạ, lúc lập hóa đơn phạt tiền mẹ vợ chắc oai phong lắm, giờ thì trắng tay nhé con. Ủng hộ bác gái kiện tới cùng để đòi lại công lý và tiền dưỡng già. Loại con cái này không xứng đáng được làm người. Thậm chí có người còn nhận ra tôi, đây chẳng phải là bác gái cứng rắn, dứt khoát từng đối đầu với tụi nó ở siêu thị lần trước sao? Bác làm hay lắm, bái phục bác. Tôi nhìn màn hình video, trong lòng ngổn ngang trăm mối tơ vò. Đó chính là cái gia đình mà tôi đã từng dùng cả mạng sống, từng đánh đổi cả thanh xuân để bảo vệ, chăm chút, giờ đây lại trở thành trò cười cho toàn bộ thiên hạ bàn tán, mỉa mai. Đang xem thì chuông điện thoại từ phòng bảo vệ khu đô thị lại gọi lên biệt thự. Quản gia Xuân ơi, ngoài cổng lớn có một người phụ nữ tự xưng là con gái ruột của dì. Cô ta đang quỳ rạp ở cửa không chịu đi, khóc lóc thảm thiết bảo muốn được gặp dì lần cuối cùng. Tôi nhíu mày lạnh lùng, lần cuối cùng à? Nó sắp chết rồi hay sao? Dạ không ạ, trông cô ta khá khỏe mạnh, chỉ có điều quần áo rách rưới bẩn thỉu, đặc biệt là cô ta còn mang theo cả một cái loa phóng thanh cầm tay nữa gì ạ? Lại muốn giở cái trò mèo gì đây? Diễn kịch khổ tình để ép buộc đạo đức tôi trước công chúng chứ gì? Tôi bình thản cởi chiếc tạp dề quản gia ra, chỉnh đốn trang phục rồi thong thả bước ra cổng lớn để xem bọn chúng giở trò gì. Vừa bước ra đến cổng, quả nhiên tôi thấy con Mai Linh đang quỳ sụp dưới đất, thân hình nó gầy rộc đi, hốc hác như một bộ xương khô. Bộ quần áo hàng hiệu sang chảnh trước đây nó thích nhất, giờ đây bám đầy bụi bẩn, nhăn nhúm thảm hại. Nhìn thấy bóng dáng tôi đi ra, đôi mắt nó bỗng sáng rực lên như bắt được cọc trèo, nó điên cuồng nhào tới định ôm chặt lấy chân tôi. Mẹ ơi, con thật sự biết sai rồi mẹ ơi. Thằng khốn Tuấn Tú nó ôm tiền bỏ trốn mất tích rồi, tiền tiết kiệm trong nhà con cũng bị lừa sạch sành xanh rồi mẹ ơi. Bây giờ con không còn một xu dính túi, căn nhà chung cư cũng sắp bị ngân hàng đem ra phát mại đấu giá rồi. Mẹ làm ơn cứu con một lần này thôi mẹ ơi, chỉ cần 500 triệu, không, 200 triệu thôi cũng được. Mẹ cho con mượn để bù vào khoản vay mua nhà đi mẹ, sau này con thề con nhất định sẽ phụng dưỡng, hiếu thuận với mẹ suốt đời. Nó gào thét vào chiếc loa phóng thanh cầm tay, giọng nói chói tai, vang vọng khắp một vùng khiến tất cả những người đi đường và cư dân xung quanh đều tò mò dừng lại chỉ trỏ, nhìn ngó. Đây rõ ràng là chiêu trò khốn nạn, muốn dùng áp lực dư luận và đạo đức xã hội để bắt cóc, ép buộc tôi phải thỏa hiệp. Tôi lạnh lùng lùi lại một bước dài, dứt khoát tránh né bàn tay dơ bẩn của nó đang định chạm vào người mình. Mai Linh, đến tận giờ phút này, khi con quỳ ở đây, trong đầu con vẫn chỉ có hai chữ tiền bạc thôi đúng không? Tôi nhìn thẳng vào mắt nó, ánh mắt lạnh lẽo, thấu xương như băng giá mùa đông. Năm xưa, mẹ gom góp toàn bộ tài sản đưa cho con 1 tỷ 200 triệu để đặt cọc mua nhà cưới, con còn chê ít, cằn nhằn mẹ ích kỷ. Mẹ chấp nhận làm bảo mẫu không lương, hầu hạ vợ chồng con cung cúc như con ở, con còn chê bai mẹ làm không tốt, bôi nhọ mẹ ăn trộm ăn cắp. Bây giờ, khi con bị thằng chồng khốn nạn lừa tình lừa tiền, trắng tay không còn cái gì nữa, con mới sực nhớ ra tôi là mẹ của con à? Muộn rồi con ạ, tiền bạc của tôi phải giữ lại để dưỡng già cho chính bản thân tôi, để sau này nếu tôi có đổ bệnh nằm xuống, tôi sẽ vào cái viện dưỡng lão cao cấp nhất, thuê những người hộ lý chuyên nghiệp và tử tế nhất để chăm sóc tôi. Còn con có đầy đủ chân tay, đầu óc khỏe mạnh, con có thể đi giao hàng, đi bốc vác, đi khuân gạch ngoài công trường, thế nào cũng không chết đói được đâu. Đừng có ở đây diễn kịch làm mất mặt xấu hổ thêm nữa. Bảo vệ đâu? Báo công an ngay lập tức cho tôi, có đối tượng lạ mặt đang cố tình quấy rối trật tự công cộng và xúc phạm danh dự công dân.
Con Mai Linh sững sờ hoàn toàn, dường như nó nằm mơ cũng không thể ngờ nổi người mẹ vốn dĩ yếu đuối, luôn cam chịu và yêu thương nó vô điều kiện ngày xưa, nay lại có thể trở nên tuyệt tình, sắt đá đến mức độ này. Ngay lập tức, tia hy vọng cuối cùng trong mắt nó biến thành một sự oán hận, độc địa tột cùng. Nó cầm loa gào lên điên cuồng, "Nguyễn Thị Xuân, bà là đầu mụ già độc ác, máu lạnh, bà sẽ gặp quả báo kinh hoàng. Sau này bà già chết thối thây ra ở trong nhà cũng sẽ không có một đứa con đứa cháu nào thèm đứng ra chống gậy đưa tang cho bà đâu." Tôi bỗng bật cười thành tiếng đầy sảng khoái, "Chống gậy đưa tang à? Cái thứ thủ tục lỗi thời đó có ăn thay cơm được không hả con?" Đối với tôi, cuộc sống hiện tại của tôi mỗi ngày đều được sống vui vẻ, tự do tự tại, có tiền trong túi là hạnh phúc hơn tất cả mọi thứ trên đời này rồi. Xe cảnh sát tuần tra nhanh chóng hú còi lao tới. Con Mai Linh bị lực lượng chức năng thẳng tay áp giải lên xe vì hành vi gây rối trật tự công cộng và sử dụng loa phóng thanh trái phép. Nhìn chiếc xe cảnh sát dần dần khuất bóng phía xa, tôi ung dung quay người trở vào khuôn viên biệt thự. Anh Lâm lúc này đang đứng trên ban công tầng 2, mỉm cười nâng ly rượu vang hướng về phía tôi như một lời chúc mừng cho sự chiến thắng kiên cường. Tôi cũng mỉm cười đáp lại, rồi ngẩng đầu nhìn lên bầu trời cao rộng. Thời tiết ngày hôm nay thật là đẹp làm sao. Nửa năm sau, phán quyết cuối cùng của tòa án nhân dân chính thức có hiệu lực pháp lý. Căn nhà chung cư của con Mai Linh bị đem ra đấu giá công khai để thi hành án. Sau khi trừ đi toàn bộ số tiền 1 tỷ 200 triệu đồng tiền gốc kèm theo tiền lãi suất đầy đủ để hoàn trả lại vào tài khoản của tôi, số tiền còn lại vừa vặn đủ để tất toán khoản nợ quá hạn cho ngân hàng. Con Mai Linh hoàn toàn trắng tay, không nhận được dù chỉ một đồng xu các bạc, chính thức trở thành một con nợ vô sản đúng nghĩa. Nó bị mất nhà, công việc văn phòng cũng bị sa thải vì thường xuyên tự ý xin nghỉ để giải quyết việc riêng. Cuối cùng, nghe họ hàng nói lại, nó phải đi làm nhân viên giao hàng nhanh, chạy xe bục mặt ngoài đường bất kể nắng mưa. Hôm đó, tôi đi siêu thị cao cấp để chọn mua thực phẩm cho gia đình anh Lâm, vừa hay lại chạm mặt nó đang khúm núm đi giao một gói bưu phẩm lớn. Nó mặc trên người bộ đồng phục shipper bẩn thỉu, bám đầy bụi đường, lưng đeo một chiếc thùng hàng nặng trĩu, tay đang cầm một chiếc bánh bao không nhân gặm dở một cách thảm hại. Nhìn thấy tôi, theo phản xạ tự nhiên của sự nhục nhã, nó hoảng loạn muốn tìm chỗ trốn, làm rơi cả chiếc bánh bao đang ăn dở xuống đất. Trong khi đó, tôi đang khoác trên người chiếc áo măng tô chất liệu cashmere thượng hạng do chính anh Lâm tặng, tay xách chiếc túi xách hàng hiệu mới mua, sắc mặt hồng hào, khỏe mạnh và vô cùng sang trọng. Hai mẹ con chúng tôi đứng nhìn nhau chân cách nhau vài mét. Đứa con gái từng có thái độ ngạo mạn, coi trời bằng vung, từng vô ơn chỉ thẳng vào mặt mẹ ruột mắng chửi thậm tệ năm xưa, giờ đây đến cái đầu cũng không dám ngẩng lên để nhìn thẳng vào mặt tôi nữa. Tôi không bước tới để mở lời chế giễu, nhục mạ nó, và tất nhiên tôi cũng tuyệt đối không thèm cho nó dù chỉ một đồng tiền bố thí. Tôi chỉ bình thản, lạnh lùng lướt ánh mắt nhìn qua nó một cái như nhìn một người hoàn toàn xa lạ qua đường, rồi ung dung quay người dạo bước đi thẳng vào khu vực thực phẩm nhập khẩu cao cấp. Tôi thừa hiểu, cuộc đời còn lại của nó đại khái là đã chấm hết, vĩnh viễn bị chôn vùi trong vũng lầy tăm tối do chính thói ích kỷ, bất hiếu của nó gây ra. Còn về phần thằng Tuấn Tú thì cái kết còn thê thảm và bi đát hơn gấp bội phần. Số tiền nó ôm đi trốn thực ra cũng chẳng được bao nhiêu. Sau khi mò về trốn ở nhà mẹ đẻ của nó dưới quê, nó liền bị chính đứa em gái ruột nghiện ngập cờ bạc, nợ nần chồng chất lừa gạt, trộm sạch sẽ không còn một xu dính túi. Không còn đường lui, nó lại mò lên thành phố tìm con Mai Linh để xin bán căn nhà chia tiền. Kết quả là hai đứa lao vào đánh nhau, xé quần xé áo xới tung cả góc phố, cuối cùng cả hai cùng bị xích cổ đưa về đồn công an giải quyết. Những chuyện nực cười này sau đó đều do ông cậu cả tỉ mỉ kể lại cho tôi nghe qua tin nhắn điện thoại. Ông ấy xúc động nhắn, "Xuân ơi là Xuân, ngẫm đi nghĩ lại thì trong cái dòng họ này vẫn cứ là cô sống thông suốt và sáng suốt nhất. Đúng là con cháu có phúc của con cháu, mình không có phúc cậy nhờ tụi nó thì tự mình giữ tiền mà hưởng phúc tuổi già cho nó sướng cái thân quả." Lời nói tuy thô rạp nhưng đạo lý thì chuẩn không cần chỉnh. Công việc quản gia của tôi tại gia đình họ Lâm ngày càng trở nên thuận buồm xuôi gió, thuận tay vô cùng. Anh Lâm còn chu đáo chủ động đóng đầy đủ bảo hiểm xã hội mức cao cho tôi, còn trịnh trọng hứa hẹn rằng sau này nếu tôi tuổi cao sức yếu không còn làm nổi việc nữa, tôi cứ việc ở lại căn biệt thự này để dưỡng già, hoặc chính tay anh ấy sẽ đứng ra lo liệu, đưa tôi vào một khu viện dưỡng lão phân khúc cao cấp nhất thành phố. Thậm chí dạo gần đây, tôi còn bắt đầu hào hứng tham gia một lớp học tiếng Anh giao tiếp cơ bản. Bởi vì năm sau cậu chủ nhỏ Bảo sẽ lên đường đi du học ở nước ngoài, tôi muốn chính tay mình có thể ra sân bay tiễn thằng bé. Một Nguyễn Thị Xuân của ngày xưa, người phụ nữ cả đời chỉ biết quanh quẩn bên xó bếp chật hẹp, suốt ngày phải nhìn sắc mặt thằng con rể khốn nạn và đứa con gái bất hiếu để nhẫn nhục sống qua ngày, đã thực sự chết hẳn, chôn vùi trong mùa đông lạnh lẽo năm ấy rồi. Tôi của thời điểm hiện tại chính là một quản gia vàng danh giá của khu đô thị biệt thự sang trọng, là người thân tín được gia đình họ Lâm tôn trọng và tin tưởng tuyệt đối, là một người phụ nữ hoàn toàn độc lập, tự chủ, có một khoản tiền tiết kiệm rất lớn trong tay nên tâm thế vô cùng bình thản, không còn chút sợ hãi nào với cuộc đời. Vào đêm giao thừa năm nay, cả gia đình anh Lâm lên kế hoạch đi du lịch nghỉ dưỡng đón năm mới ở một hòn đảo nhiệt đới tuyệt đẹp nước ngoài, và anh ấy đã đặc biệt đặt riêng một tấm vé máy bay hạng thương gia để đưa tôi đi cùng chuyến đi. Đây là lần đầu tiên trong suốt cuộc đời gần 60 năm qua, tôi được trải nghiệm cảm giác ngồi trên máy bay ngắm mây trời, và cũng là lần đầu tiên trong đời tôi được tận mắt nhìn thấy biển cả bao la. Đứng trên bờ bãi cát trắng mịn màng, từng làn gió biển lồng lộng thổi qua mái tóc đã điểm hoa dâm của tôi. Điện thoại trong túi bỗng reo vang báo cuộc gọi từ một đầu số lạ hoắc. Tôi bấm nghe, đầu dây bên kia lập tức truyền đến tiếng khóc lóc non nớt, sụt sùi của đứa cháu ngoại. "Bà ngoại ơi, con muốn được ăn món sườn xào chua ngọt của bà ngoại nấu quá. Cơm mẹ nấu khó ăn kinh khủng bà ơi, bố con thì biến đâu mất tiêu không thấy về nữa rồi." Hóa ra là đứa cháu ngoại của tôi. Xem ra, đây chắc chắn là do con Mai Linh đứng sau bày mưu giật dây, dạy cho đứa nhỏ gọi điện để đánh vào lòng trắc ẩn của tôi đây mà. Ở đầu dây bên kia, tôi loáng thoáng nghe thấy tiếng con Mai Linh đang ghé sát tai đứa nhỏ, nhỏ giọng xúi giục đầy mưu mô, khóc to lên. "Con khóc lớn lên nữa đi, cầu xin bà ngoại mau quay về với con đi.
bảo là con nhớ bà ngoại đến phát điên phát chết đi được. Trái tim tôi bỗng khẽ thắt lại một nhịp nhẹ. Đứa trẻ hoàn toàn vô tội, điều đó không sai. Thế nhưng đứa trẻ giờ đây đã bị bọn chúng biến thành một thứ công cụ, một quân bài tẩy đê tiện để đào mỏ, lợi dụng lòng thương hại của tôi. Chỉ cần tôi mềm lòng, sa chân bước vào một lần duy nhất nữa thôi, thì cái hố sâu không đáy của lòng tham và sự ích kỷ kia sẽ lại ngoác cái miệng quỷ dữ của nó ra, nuốt chửng toàn bộ cuộc đời, xương tủy của tôi một lần nữa. Tôi từ từ nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu bầu không khí trong lành mang đậm vị mặn mòi, phóng khoáng của biển cả bao la. Ngoan nào cháu của bà, tôi dịu dàng, bình thản nói vào điện thoại. Bà ngoại của con bây giờ đang bận lắm, bà đang ở một nơi rất xa, xa lắm con ạ. Con ở nhà phải nhớ nghe lời mẹ nhé, cố gắng mà tự lập lớn lên cho thật tốt. Còn món sườn xào chua ngọt ấy à, con bảo mẹ con tự đi mà lên mạng học cách làm nhé. Nói xong những lời cuối cùng, tôi dứt khoát cúp máy. Tôi không chần chừ, thẳng tay rút chiếc sim điện thoại cũ kỹ ra khỏi máy. Tôi vung mạnh cánh tay, chiếc sim nhỏ bé vẽ thành một đường cong hoàn hảo trên không trung rồi rơi thẳng xuống mặt biển mênh mông, chìm sâu vào lòng đại dương vĩnh viễn, cắt đứt hoàn toàn và triệt để mọi sợi dây liên hệ với quá khứ. Tạm biệt nhé Mai Linh, tạm biệt hoàn toàn nửa đời trước đầy yếu đuối, ngu muội và cay đắng của tôi. Phía xa xa ngoài bãi biển, cậu bé Bảo Bảo đang mặc đồ bơi vui vẻ vẫy tay gọi lớn về phía tôi. Bà ngoại Xuân ơi, mau lại đây với cháu đi bà. Mấy vỏ sò bên này đẹp tuyệt vời luôn bà ơi. Anh Lâm cũng đứng bên cạnh nở nụ cười rạng rỡ, gọi to, dì Xuân ơi, mau lại đây chụp chung với cả nhà một tấm ảnh kỷ niệm đón năm mới nào dì. Tôi nở một nụ cười thật tươi, cất tiếng đáp lại vang vọng, tôi đến đây. Tôi hồ hởi sải bước, đạp lên từng con sóng biển trắng xóa, hiên ngang chạy về phía ánh mặt trời bình minh rực rỡ. Biển rộng trời cao, cuộc đời của tôi, Nguyễn Thị Xuân, kể từ khoảnh khắc thiêng liêng này mới thực sự vĩnh viễn thuộc về chính bản thân tôi. Các bạn thân mến, quả báo có thể đến muộn, nhưng chưa bao giờ bỏ sót một ai. Người mẹ trong câu chuyện ngày hôm nay đã dùng cả đời mình để bao bọc, chở che cho con gái, đổi lại chỉ là sự khinh miệt, bóc lột từ chính giọt máu mình mang nặng đẻ đau. Điều tuyệt tình cuối cùng của bà Xuân không phải là nhẫn tâm, mà là sự tỉnh ngộ cứu rỗi, lấy nửa đời còn lại của chính mình. Phụng dưỡng cha mẹ là đạo hiếu, nhưng dung túng cho những đứa con bất hiếu, ích kỷ và tham lam chính là tự đào hố chôn đi hạnh phúc của bản thân. Hy vọng rằng mỗi người già đều có được sự cứng rắn như bà Xuân, dám buông bỏ vũng lầy, dám sống vì chính mình khi tóc đã chớm bạc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết câu chuyện ngày hôm nay trên kênh. Nếu bạn cảm thấy hả dạ và ủng hộ quyết định cắt đứt hoàn toàn của bà Xuân, hãy nhấn ngay nút like để lan tỏa năng lượng tích cực này nhé. Theo bạn, người mẹ làm như vậy là quá tuyệt tình hay là hoàn toàn đáng đời cho hai đứa con bất hiếu? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận phía dưới, chúng ta cùng thảo luận. Và đừng quên bấm đăng ký kênh, cũng như bật biểu tượng chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện nhân sinh cay đắng, những màn lật mặt đỉnh cao tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video ngày mai.